Động cơ Hyundai D4AL nhá. Con này là 1 tấc thôi. Trạng là máy zin nhá. Cho ra này. Kim vàng, lông đẹp nhá. Ở đây. Nguyên zin nhá. Đây là keo zin của số nhá, keo zin này. Mã số này này. Khỏe không? Con này nó cho ra là 120 ngựa. Vòng tua nó khoảng 3.200 nhá. Lòng nó 1 tấc. Có trục bô luôn.